Bác Hải ơi, hổm ra phòng khám mình người ta khám bệnh bướu cổ quá trời luôn. Bác Hải cho em hỏi cái bệnh bướu cổ là bệnh gì vậy bác Hải? Bú cổ á, hay là người ta còn gọi là cái bú giáp đó, là cái bú ngay ở cái vùng cổ này Ngọc Quyên, thì người Dạ, gọi là bú cổ. Tại vì dạ, cái tuyến giáp của mình nó nằm ngay ở vùng cổ, nó nằm ở bên trên xương ức, nó dạ, nằm trước cái thanh quản đó, nó nằm ngay ở cái sụn nhẫn nè, bên dưới sụn nhẫn đó. Thì khi mà trong tuyến giáp mình đó, nó có những cái u cục nó sưng to hơn bình thường thì người ta gọi là bú. dạ, Thực ra thì nó có 3 cái nhóm là bú cổ. Là thứ nhất là bú cổ đơn thuần, thì cái nhóm này nó chiếm khoảng 80% là dạ, những bệnh lành tính. Mặc dù nó to đùng như này nè, nhưng mà nó chẳng có gây ảnh hưởng gì hết á. Khi nào nó to quá, nó chèn ép hay nó nặng nề quá, hoặc là vì thẩm mỹ thì dạ, người ta phải phẫu thuật thôi. Chứ còn không, Ngọc Quyên đi ngoài đường thấy không, dạ, nhiều người đeo cái bú thật là to mà người ta vẫn khỏe mạnh, người ta chẳng sao hết. Cái dạ, đó người ta gọi là bú lành tính. dạ, Hoặc là bú giáp đơn thuần. Cái thứ hai nữa là các cái nhóm bệnh lý về các cái chức năng của tuyến giáp, như là cường giáp, hay người ta còn gọi là Bajedo Ngọc Quyên, dạ, rồi hay là bị suy giáp, đó cũng là một trong những cái nhóm bệnh lý về tuyến giáp. Và cái nhóm thứ ba quan trọng hơn nha Ngọc Quyên, đó là những cái nhóm về ung thư. dạ. Thì cái nhóm đó là nguy hiểm, cần phải điều trị, cũng như là các cái nhóm bệnh lý chức năng của tuyến giáp mình cần phải điều trị. Bác Hải ơi, vậy thì tại sao người ta lại bị bệnh bướu cổ ạ? Bướu cổ thì nó có nhiều cái nguyên nhân gây ra bướu cổ lắm, mà cái nguyên nhân thông thường nhất á, là do thiếu iốt Ngọc Quyên. Dạ, Thì những cái người mà ăn thiếu cái chất iốt ở trong nước nè, trong các cái loại thực phẩm của mình đó, đặc dạ, biệt là những cái người ở miền núi đó, thì cái vùng đó nó xa biển, cho dạ, nên là thường á thì các cái nguồn iốt nó có ở ở trong các trong, cái loại cá, mà cá biển á Ngọc Quyên. dạ, Đó, cá nước mặn đó thì nó có nhiều iốt. Mà người ta sống ở trên vùng núi đó thì vùng cao nguyên đó, thì thường là người ta ít có được tiếp xúc với những cái thực phẩm mà giàu iốt, cho nên là thường là họ thiếu iốt. Thì đây là cái nguyên nhân đa số là do thiếu iốt thì nó gây cái bệnh bướu cổ đơn thuần. dạ, Rồi còn do thuốc nữa. Lấy ví dụ như là một số cái người mà người ta điều trị các cái bệnh lý về thần kinh chẳng hạn, khoa tâm thần đó, người ta sử dụng các cái loại thuốc đó, nó cũng có khả năng là một số loại thuốc nó gây kích thích cái tuyến giáp hoạt động nhiều hơn bình thường. dạ, Thì đó nó cũng làm cho mình bị cái bệnh bướu cổ. dạ, Rồi ngoài ra thì nó còn có cái yếu tố bẩm sinh, hay là người ta ghi nhận là nếu mà trong gia đình mình có những cái người mà bị bướu cổ thì khả năng mình cũng có nguy cơ bị bướu cổ cao hơn những cái người bình thường. di truyền hả bác sĩ? Đúng rồi, cái đó người ta gọi là di truyền Ngọc Quyên. Dạ, Để nói cho Ngọc Quyên nghe, thứ nhất là iốt, tại sao mà iốt nó thiếu nó lại gây bướu cổ? Bởi vì cái nguyên liệu chính của cái tuyến giáp mình hoạt động được là phải có iốt. Mà iốt thì nó có ở đâu? Nó có ở trong thức ăn nè, rồi trong nước uống nè. dạ, Rồi khi mà cơ thể mình mà không có cung cấp đủ cho cái tuyến giáp, cái nguyên liệu cho nó hoạt động, thì nó phải làm việc nhiều lên. Khi mà nó phải làm việc nhiều, giống như một người mình, cái cơ bắp mình hoạt động nhiều là cái cơ bắp nó cuồn cuộn lên, thấy lực sĩ không Ngọc Quyên? dạ, Đó, người ta hoạt động nhiều thì tự nhiên cái cơ bắp nó phát triển mạnh lên. Thì cái tuyến giáp của mình cũng vậy, khi mà nó không có đủ các cái loại hormone để nó cung cấp cho cơ thể thì nó phải hoạt động rất là nhiều, nó phải làm việc nhiều hơn bình thường, thì cái tuyến giáp nó từ từ nó phình to ra. Nó gọi đó, cái đó là gọi là cái cơ chế, lý do tại sao mà thiếu iốt nó lại gây ra cái bệnh bướu cổ đó Ngọc Quyên. dạ, Rồi người ta thấy là một số các cái bệnh như là bệnh Bajedo đó, nó cũng làm cho cái hệ thống miễn dịch ở trong cơ thể mình đó, nó làm cho cái tuyến giáp mình nó phát triển mạnh hơn bình thường. Mà khi mà nó phát triển nhiều hơn bình thường thì nó tăng tiết các cái loại hormone tuyến giáp, nó làm cho người ta bị cái bệnh Bajedo. Bệnh Bajedo là Ngọc Quyên thấy không? Mắt người ta lồi ra, rồi tay người ta rung, rồi nhịp tim thì đập bịch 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 bịch, hồi hộp, lúc nào người ta cũng cảm thấy hồi hộp, lo lắng cái chuyện gì đó. Rồi nó tăng cái chuyển hóa, tức là người ta lúc nào cũng thấy là sút mồ hôi á. Rồi người thì có thể người ta ăn uống rất là nhiều nhưng mà người ta vẫn sụt cân. Cái đó là cái bệnh Bajedo đó Ngọc Quyên. Một số các cái bệnh tự miễn như là Hashimoto đó, cái bệnh đó nó cũng là một cái nhóm bệnh tự miễn, nó cũng làm cho cái bướu cổ nó to ra. Hay là cái bệnh nguy hiểm nhất đó là ung thư cái tuyến giáp.
Dạ. Đó, nó cũng làm cho cái hình thể của cái tuyến giáp nó to hơn bình thường. Người ta gọi là cái bú đó Ngọc Quyên. Dạ. Cái từ bú là cái từ dân gian mình gọi vậy thôi. Dạ. Chứ còn nó thì nó tổng hợp rất là nhiều các cái loại bệnh lý liên quan đến tuyến giáp. Mà đi khám bệnh thì khi mà bác sĩ nói là mình có những cái bệnh lý về cái bú giáp, cái bú cổ đó, thì bà con mình nói tôi bị bệnh bú cổ rồi. Đó, cái từ dân gian người ta quen gọi như vậy Ngọc Quyên. Dạ. Người ta cũng còn thấy là trong cái nhóm mà những cái phụ nữ mà mang thai á, thì người ta ghi nhận là có thể là cái hormone gonadotropin khi mà cái người phụ nữ mang thai nó cái lượng hormone nó tăng cao, thì nó cũng là cái nguyên nhân nó kích thích cái tuyến giáp hoạt động nhiều hơn bình thường. Thì người ta thấy là những cái phụ nữ mang thai cũng có nguy cơ bị bệnh bú cổ Ngọc Quyên Cao hơn rồi. bình thường. Đúng rồi. Hoặc là những cái người mà bị viêm cái tuyến giáp thì có thể là viêm mà không do vi trùng, không do virus gì cả, viêm rồi hoặc là những cái người mà sử dụng một số loại thuốc nào đó mà nó cũng có thể gây viêm tuyến giáp, thì nó làm cho tuyến giáp, một là suy giáp, hai là cường giáp, nó cũng ảnh hưởng tới cái tuyến giáp của mình. Dạ. Rồi như tôi nói vừa nãy đó là một số những cái thuốc mà trị bệnh đó, mà điển hình nhất là những cái nhóm thuốc trị bệnh tâm thần như là cái nhóm lithium, thì cái nhóm đó nó cũng dễ kích thích cho tuyến giáp hoạt động nhiều hơn bình thường, nó gây ra bú cổ. Dạ, khi mình bị bú cổ thì mình có những cái triệu chứng gì biểu hiện ra bên ngoài để mà mình biết không bác hả? Có chứ Ngọc Quyên. Cái giai đoạn đầu đó thì có thể là mình không có thấy cái triệu chứng gì, nhưng mà thông thường nhất là mà bà con mình phát hiện ra là thấy cái cổ mình nó to hơn bình thường. Dạ. Đó gọi là cái bú mà. Dạ. Thì trong cái giai đoạn đầu khi mà mình chưa có khám tầm soát hoặc là nó chưa có cái triệu chứng làm cho người bệnh khó chịu thì chẳng thấy gì đâu. Dạ. Nhưng mà thông thường đa số bà con mình đi khám bệnh thì tình cờ thôi, tình cờ vì một cái bệnh lý nào đó khác, rồi đi đến bệnh viện thì bác sĩ mới siêu âm hay là xét nghiệm thì mới thấy được cái triệu chứng của nó. Thì đó là thường là đa số là do tình cờ. Còn khi mà nó đã có những cái biểu hiện bên ngoài rồi thì dễ biết lắm. Cái cổ to ra như này, đó gọi là cái bú. Đó. Có một số người họ nói là hai tay họ rung. Hai tay rung thì là cái đó là cái nằm trong cái nhóm bệnh cường giáp đó Ngọc Quyên. Dạ. Đúng là hai tay rung, hồi hộp, đánh trống ngực. Dạ. Rồi nhưng mà những cái triệu chứng thì nó phụ thuộc vào cái mức độ. Tới lúc độ mà rung tay rồi hồi hộp đánh trống ngực là lúc đó là bệnh nó đã rõ ràng rồi. Dạ. Rồi còn có khi thì những cái bú giáp mà nó nằm tuốt sâu xuống dưới trung thất đó Ngọc Quyên, tức là nằm xuống dưới trong lồng ngực của mình chứ nó không có nằm trên cổ này nữa. Thì người bệnh cảm thấy khó thở. Rồi nó cản trở cái hô hấp mình, hoặc là cái bú nó to quá, nó chèn ép. Đó, thì người ta cũng có những cái triệu chứng mệt mỏi, khó thở. Đó là những cái triệu chứng điển hình của những cái bệnh về tuyến giáp Ngọc Quyên. Nhưng mà cái triệu chứng thông thường thường hay gặp thì người ta thấy là nó có cái biến dạng, cái vùng cổ người ta to ra, mình cảm giác là nó sưng to lên. Nếu mà bác sĩ thì dễ biết, mình nhìn mình khám một người bệnh, mình chỉ nhìn thoáng qua là mình có thể biết được là cái bú cổ nó có bình thường hay không rồi. Rồi có khi là cái tĩnh mạch cổ này, nó do nó chèn ép nó phồng cái tĩnh mạch cổ lên. Dạ. Rồi cũng có khi nếu mà nó lớn quá, nó chèn ép vào thanh quản thì người bệnh nói khàn tiếng. Thì mình cũng thấy có những cái triệu chứng như vậy. Hoặc là tùy theo cái nguyên nhân gây bệnh đó Ngọc Quyên. Nếu mà trường hợp mà cường giáp thì nó có những cái triệu chứng khác, rồi suy giáp thì nó có triệu chứng khác, hoặc ung thư, tùy theo cái bệnh mà cái tuyến giáp đó nó mắc phải thì nó có những cái triệu chứng tương ứng. Thông thường thì có thể là khó thở, thì tùy theo nó, nếu mà chèn ép nhiều thì khó thở, khò khè nữa. Ví dụ nó chèn ép vào thanh quản, rồi có khi nó chèn ép vào thực quản thì người bệnh nuốt không được, nuốt rất là khó. Khi mà người ta nuốt nước miếng này, hoặc là người ta ăn cơm, người ta nuốt rất là khó. Nếu mà người ta bị cường giáp thì thường là tim người ta đập nhanh, tim đập bịch, rồi người ta gầy sút. Như hồi nãy mình nói đó, là mặc dù là người ta ăn nhiều lắm, tại vì cái bệnh cường giáp là cái bệnh về rối loạn về chuyển hóa mà nó tăng chuyển hóa, rồi người ta lúc nào cũng thấy nóng nảy, có khi sốt nhẹ thôi 37, 38 độ. Đặc biệt là cái bệnh cường giáp thì nó lại gây tiêu chảy. Tiêu nó phân lỏng. Tất nhiên nó không có đi nhiều như là mình bị rối loạn tiêu hóa mình đi, nhưng mà phân nó xịt sệt lỏng lỏng vậy đó. Còn cái bệnh suy giáp thì nó ngược lại, nó thường suy giáp là giảm chuyển hóa mà nó lại gây táo bón.
Dạ. mà rồi người ta có cái xu hướng tăng cân, Dạ. người suy giáp á, tại vì nó cái chuyển hóa nó bị chậm lại, nó giảm cái chuyển hóa. Dạ. Người ta cái nhịp tim của người ta thì nó lại ngược lại với cường giáp. Dạ. Là nhịp tim ta rất là chậm, 40 mấy 50. Dạ. Khi mà mình đo mình thấy, mình đếm nhịp tim mình thấy. Đó là những cái triệu chứng cụ thể cho từng cái nhóm bệnh một, Ngọc Quyên. Dạ. Thì căn cứ theo cái đó thì mình có thể chẩn đoán sơ bộ được là người đó bị những cái bệnh lý về tuyến giáp. Bác Hải ơi, những người nào thì có cái nguy cơ cao bị bệnh bướu cổ ạ? Có chứ Ngọc Quyên. Những cái thứ nhất là nếu mà trường hợp mà trong gia đình mình có một người nào đó bị các cái bệnh lý về tuyến giáp như ung thư chẳng hạn, thì mình sẽ có cái nguy cơ cao hơn là đối với những người trong gia đình họ không có ai bị. Dạ. Đó là cái tiền sử gia đình. Rồi do cái chế độ người ta ăn uống, người ta ăn kiêng, hoặc là người ta sống ở những cái vùng mà nó không có cung cấp đủ iốt đó Ngọc Quyên. Dạ. Thì nó cũng dễ gây ra cái bệnh bướu cổ đơn thuần đó. Dạ. Mà Ngọc Quyên biết là ở trong một cái cộng đồng dân cư đó mà có khoảng 10% dân số ở đó mà bị bệnh bướu cổ, thì người ta gọi đó là cái bướu cổ địa phương. Dạ. Cái đó nó thường là gây cái bướu cổ đơn thuần thôi. Thì chính phủ mình cũng có cái chương trình là thêm cái iốt vào muối ăn. Dạ, đúng rồi. Để cho bổ sung. Ngọc Quyên đi chợ thấy không? Dạ, dạ thấy ạ. Người ta bán muối iốt á. Dạ. Đó, bổ sung trong cái thực phẩm hàng ngày mình thì nó sẽ đơn giản nhất. Đơn giản, nó phòng ngừa được cái bệnh bướu cổ. Dạ. Rồi những cái người phụ nữ mà trong cái tuổi sinh đẻ thì cũng có nguy cơ bị bướu cổ nhiều hơn là nam. Dạ. Rồi những cái người già lớn tuổi thì nghe thấy là nếu mà già lão hóa rồi thì nó cũng ảnh hưởng tới cái khả năng phát triển của tuyến giáp. Dạ. Đó, rồi hoặc là đặc biệt là Ngọc Quyên là những cái người mà có cái tiền sử mà đã xạ trị ở cái vùng ngực, vùng cổ của mình vì một cái bệnh lý nào đó mà mình có sử dụng các cái xạ trị, thì những cái bức xạ nó có thể làm ảnh hưởng tới cái hoạt động của tuyến giáp. Nó kích thích cái tuyến giáp, nó có thể là gây ra cái bệnh lý về tuyến giáp Ngọc Quyên. Dạ. Rồi người ta còn thấy là những cái người mà béo phì cũng có nguy cơ. Rồi những cái người mà có các cái rối loạn về cái, người ta gọi chung là cái rối loạn về chuyển hóa đó, người ta gọi là cái hội chứng chuyển hóa. Thì đây là những cái nhóm đối tượng mà dễ có nguy cơ bị bướu cổ hơn là những người bình thường. Nếu mà mình đi khám bướu cổ thì người ta phải làm cho mình những cái xét nghiệm gì ạ? Thông thường thì khi mà một người mà người ta đến khám với mình thì thường là tự giác mà đi ta khám bướu cổ thì ít lắm. Dạ. Đa số là như mình nói hồi nãy đó là tình cờ bác sĩ phát hiện ra. Vì người bệnh đến bệnh viện với mình khám một cái bệnh khác. Dạ. Rồi trong cái quá trình mình thăm khám thì mình mới tình cờ mình phát hiện ra. Thì thông thường thì mình làm cái đơn giản nhất là siêu âm Ngọc Quyên. Dạ. Thì đối với chúng tôi là những cái người mà bác sĩ lâm sàng, tức là tụi tôi là những cái bác sĩ mà thường hàng ngày trực tiếp khám chữa bệnh cho người bệnh, chứ không phải là chúng tôi chỉ có nghiên cứu hay là bác sĩ mà ngồi văn phòng gì. Tụi tôi là những cái bác sĩ gọi là bác sĩ thực hành lâm sàng, cho nên là mình có kinh nghiệm, mình thăm khám bệnh hàng ngày Ngọc Quyên. Dạ. Cho nên là mình cũng không có khi mình còn thua nhiều bác sĩ khác nữa, nhưng mà mình may mắn là mình trực tiếp khám bệnh hàng ngày cho bệnh nhân hàng ngày. Cho nên mình tiếp xúc rất là nhiều, một ngày tụi tôi khám bệnh cả hàng trăm bệnh nhân Ngọc Quyên. Cho nên là mình quen mắt thôi. Đó. Mình nhìn thấy, mình quan sát cái người đang tiếp xúc với mình là mình con mắt nhà nghề như vậy đó Ngọc Quyên. Mình nhìn cái vùng cổ người ta mình thấy có bất thường là mình nghi ngờ. Thì cái đơn giản nhất là mình siêu âm. Đó, siêu âm. Siêu âm thì mình biết các cái bệnh lý về tuyến giáp. Rồi khi mà mình có nghi ngờ thì mình mới làm những cái bước tiếp theo như là xét nghiệm. Thì mình xét nghiệm các cái chức năng của tuyến giáp. Thì mình có 3 cái cơ bản mà tụi tôi hay làm ở bệnh viện đó là FT3, FT4, TSH. Đó là những cái nội tiết chức năng của tuyến giáp, mình tầm soát, mình thăm dò cái chức năng của tuyến giáp. Rồi nếu mà mình có nghi ngờ nữa thì mình đi cho người bệnh đi chọc hút tế bào, dùng kim mình dưới cái sự hướng dẫn của siêu âm mình chọc vô cái tổn thương đó. Rồi mình đi làm sinh thiết tế bào học, người ta gọi là FNA đó, để mình tầm soát coi có bị ung thư hay không. Đó. Rồi nếu mà những cái trường hợp mà khó hơn nữa, lấy ví dụ như là tuyến giáp nó nằm sai vị trí, tuyến giáp dưới lưỡi chẳng hạn,
gọi là nang giáp hay là tuyến giáp nó nằm sâu ở bên dưới trung thất của mình, thì lúc đó mình sẽ phải làm những cái biện pháp khác như là CT hay là chụp MRI để mà mình tầm soát Ngọc Quyên. Dạ. Thì nói tóm lại thì cái bệnh bướu cổ này thì nó chỉ có những cái các cái biện pháp cận lâm sàng đơn giản vậy thôi là mình đã có thể tầm soát được tất cả các bệnh lý về bướu cổ rồi. Dạ, khi mà phát hiện được bệnh bướu cổ rồi thì mình điều trị ra sao ạ? Thông thường đó Ngọc Quyên, tụi em cũng đừng có lo lắng quá khi mà mình phát hiện ra là mình bị bướu cổ. Tại vì thường là 85 đến 90% là nó lành tính đó Ngọc Quyên. Dạ, mừng quá. Nó thường là lành tính. Dạ. Thì thường là những cái bệnh lý tuyến giáp gọi là bướu cổ đơn thuần đó, thì chẳng phải điều trị gì Ngọc Quyên. Dạ. Mình theo dõi thôi. Theo dõi. Mình theo dõi. Thứ nhất là mình theo dõi bằng siêu âm là đơn giản nhất Ngọc Quyên. Dạ. Rồi mình xét nghiệm đó để mà mình tầm soát các cái chức năng của tuyến giáp định kỳ 6 tháng hay 1 năm tùy theo bác sĩ người ta ước lượng người ta tiên lượng cái bệnh của mình để người ta cho cái hẹn của mình để tái khám. Thì thường là không phải can thiệp gì hết. Còn nếu mà trường hợp mà nó to quá, cái bướu giáp đơn thuần nó to quá, nó chèn ép vào các cái cơ quan bên trong như chèn ép vào khí quản, vào thực quản của mình, thì hoặc là những cái cơ quan lân cận đó, thì lúc đó mình mới cần can thiệp phẫu thuật thôi, hoặc là vì lý do thẩm mỹ chẳng hạn. Tự nhiên mình mang cái bướu nó nặng nề quá, hoặc là nếu mà còn trẻ thì nó cũng về mặt thẩm mỹ nó kỳ. Nên là mình nếu mà bệnh nhân có nhu cầu phẫu thuật thì mình mới xử lý thôi, còn không thì không có nguy hiểm gì hết nếu mà bướu cổ đơn thuần. Tất nhiên là mình nói như vậy để cho bà con an tâm, nhưng mà mình cũng không được chủ quan, bởi vì nó có thể là nó gây ra những cái biến chứng nào đó. Thì trong cái quá trình mà bác sĩ tái khám thì mình phát hiện ra sớm thì mình điều trị. Rồi khi mà đã phải điều trị rồi thì thường là mình điều trị sử dụng thuốc. Thì những cái thuốc giả sử như bị cường giáp thì mình dùng những thuốc theo cái bệnh cường giáp. Rồi mà suy giáp thì mình xử lý theo cái bệnh suy giáp. Thì ở bệnh viện tôi có những cái phác đồ cho từng cái nhóm bệnh một. Rồi nếu mà điều trị bằng nội khoa đó, cái đó người ta gọi là điều trị nội khoa Ngọc Quyên. Nếu mà nó không có đáp ứng tốt thì người ta điều trị bằng gọi là cái phương pháp điều trị bằng iốt phóng xạ đó Ngọc Quyên. Thì cái phương pháp này đó thì người ta nhất là trong những cái trường hợp mà bị ung thư tuyến giáp chẳng hạn, thì người ta dùng gọi là iốt phóng xạ, nó đi đến cái tuyến giáp, cái tế bào tuyến giáp, nó giết những cái tế bào mà bị bệnh đó. Rồi nó làm cho cái tuyến giáp nó co nhỏ lại. Và sau khi mà điều trị bằng iốt phóng xạ đó, thì người ta cần phải cho người bệnh uống thuốc duy trì, gọi là dùng cái liệu pháp hormone thay thế. Thì cái hormone thay thế tuyến giáp này có thể là phải điều trị, phải uống thuốc suốt đời Ngọc Quyên. Hoặc là những cái trường hợp mà vì một lý do nào đó mình phẫu thuật, mình cắt toàn phần cái tuyến giáp thì nó mất cái tuyến cận giáp đi, lấy ví dụ như vậy, thì ngoài những cái thuốc mà hormone thay thế thì mình còn phải bổ sung những cái chất khác, giả sử như canxi chẳng hạn. Tại vì cái tuyến cận giáp, cái chức năng của cái tuyến cận giáp nó tổng hợp canxi. Mà nếu mà mình cắt đi rồi thì mình phải bổ sung canxi suốt đời. Trường hợp mà mình điều trị tất cả bằng những cái phương pháp đó mà không bớt đó, thì cuối cùng thì mình phải phẫu thuật. Thì phẫu thuật thì có thể là tùy theo cái tổn thương của tuyến giáp, có thể là cắt toàn phần tuyến giáp hay là cắt một phần, thì tùy theo cái tổn thương của tuyến giáp và các bác sĩ người ta sẽ đưa ra những cái phương pháp mình điều trị nó phù hợp. Ngọc Quyên có câu hỏi này cũng rất là quan trọng, muốn hỏi bác sĩ là cái cách phòng ngừa bị bệnh bướu cổ ạ. Phòng ngừa thì nó thường là chúng ta chỉ có bổ sung iốt trong cái khẩu phần ăn của mình là đủ rồi Ngọc Quyên. Tại vì thực ra thì bệnh bướu cổ cũng không có ngừa được, mà chỉ có ngừa được cái bệnh bướu cổ đơn thuần thôi. Hay là người ta còn gọi là bướu cổ địa phương do thiếu iốt, thì mình bổ sung iốt hàng ngày. Rồi bằng cách là mình cung cấp cho cơ thể mình dùng những cái thực phẩm mà có nhiều iốt.
Dạ. Đặc biệt là những cái đồ rau xanh là Ngọc Quyên. Dạ. Còn như một số các thầy hướng dẫn á, thì các thầy khuyên là nên ăn những cái loại cá biển như cá thu, cá chích, cá hồi, nhưng mà mình thì làm sao có những cái thứ đó mà ăn. Bà con mình đa số là dân ở vùng quê, cho nên là mình hướng dẫn bà con ăn cá thu, cá chích, cá hồi thì nó xa vời quá. Dạ. Rồi cho nên là mình dùng những cái thực phẩm ở biển thì mình ở đây thì bà con mình ăn những loại cá thông thường cũng ăn hàng ngày mà. Dạ. Rồi rau xanh. Rồi đặc biệt là mình đi chợ thì mình phải mua muối iốt. Dạ. Mình dùng muối iốt trong các cái chế biến thức ăn hàng ngày là đủ rồi Ngọc Quyên. Dạ. Còn khi mà trong gia đình mình, như mình nói hồi nãy đó, là trong gia đình mình có những cái người đã từng bị bướu cổ rồi thì mình đi khám định kỳ để mình phát hiện sớm và mình điều trị sớm thôi. Đó, rồi khi mà mình có hoặc là có những cái dấu hiệu nghi ngờ, mình đi tới bệnh viện để tụi tôi khám tầm soát để mà mình phòng ngừa. Nếu mà có bệnh thì mình điều trị sớm. Kể cả ung thư cũng vậy Ngọc Quyên. Nếu mà mình phát hiện sớm thì các bác sĩ sẽ điều trị cho cái người bệnh ung thư khỏi 100% luôn Ngọc Quyên. Dạ. Ngay cả ung thư cũng vậy. Ung thư tuyến giáp mà nếu mà mình phát hiện sớm, điều trị tích cực thì chắc chắn là sẽ khỏi 100%. Dạ. Đừng có để cho nó di căn tùm lum ra rồi thì nó mới khó thôi. Cho nên là mình cứ đi khám định kỳ thì chắc chắn là mình sẽ điều trị khỏi. Thì cái bệnh bướu cổ này cũng là một cái bệnh mãn tính. Tuy nhiên là nếu mà mình phát hiện sớm, mình điều trị thì sẽ khỏi dứt được Ngọc Quyên. Dạ. Rồi có vài điều chia sẻ với Ngọc Quyên vậy thôi. Dạ. Thì sẵn đây chia sẻ tới cho khán giả luôn. Dạ. Rồi, xin chào các bạn nha. Xin chào các bạn.